Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Thì có bạn comment trên kênh mình đó là ông làm bài phân tích về config này, đáng để xả không? Và nếu thì cần up sao không và up bao nhiêu sao với? Thì mình cũng đang muốn làm về config này khi mà cộng đồng của chúng ta đang cũng có những cái tranh luận về cái vị tướng mới. Mình đã làm một cái video về Frick ở phiên bản Trung Quốc rồi. Mình đã có những cái thông tin đưa ra cho các bạn tham khảo trước khi mà cái banner này ra. Thì sau khi banner ra thì chúng ta cũng có những cái sự thay đổi nhất định ở phiên bản Global. Có những cái ý kiến là Frick bị nerf rồi, chúng ta không nên đáng roll hay là chúng ta skip Frick để chờ Sakifuwa chẳng hạn. Theo mình thì nếu các bạn thích thì các bạn vẫn có thể chơi. Thì khi chơi game á, thì chúng ta phải đặt cái cảm xúc của chúng ta lên hàng đầu để chúng ta cảm thấy được là mình chơi game, mình có động lực vào game mỗi ngày để mình chơi những cái nhân vật mà mình thích, rồi những cái nhân vật mà mình cảm thấy là mình gắn bó được lâu dài với game thì mình hãy chơi. Ok, thì đó là cái vấn đề sở thích. Đầu tiên là vấn đề sở thích của bạn đã. Thì bạn có cảm thấy là tạo hình hay là cái cách đánh, cách chơi của Frick có phù hợp với bản thân của bạn hay không? Thì bạn hãy roll. Các bạn đừng quá quan tâm là mạnh yếu nhiều. Thì mình nghĩ là không có con nào là yếu cả, và mỗi con đều có đóng góp một cái gì đó trong team khi mà bạn kết hợp, và bạn thật sự nếu mà bạn thích thì các bạn có thể roll thoải mái. Cái điều quan trọng ở đây là bạn có đủ cái đam mê đối với nhân vật đó hay không. Còn nếu mà các bạn đi theo số đông này, thấy con này mạnh mà các bạn roll về các bạn không chơi được thì sẽ dẫn đến cái tình trạng là chán game, bạn không còn động lực nào để mà vào game nữa thì nó không hay. Điều quan trọng của một con game đó là đem lại cái sự giải trí cho chúng ta. Hãy tự hỏi mình xem là mình có thực sự thích hay không. Rồi, đó là cái phần sở thích cảm tính thôi, xàm xàm thôi. Thì mình đây phần sau sẽ là phần thực tế. Ok, thì ở video lần trước thì mình đã làm cái thông tin chi tiết về con Freak ở phiên bản Trung Quốc. Thì đến với bản Global của chúng ta nó đã bị chỉnh sửa một số thứ. Đầu tiên là về cái cộng hưởng nguyên tố này. Thì cái cộng hưởng nguyên tố này mình sẽ nói sau. Thứ hai nữa là chỉnh sửa một số cái hệ số sát thương ở 3 sao và 6 sao. Rồi thêm nữa là chỉnh cái skill khi mà chúng ta lướt đánh thường á, nó cũng sẽ bị giảm sức mạnh ở đây, ở cái phần trăm tấn công này. Qua những cái chỉnh sửa được gọi là được coi như là bị nerf, bị giảm sức mạnh của Frick thì mọi người đã có những cái luồng suy nghĩ là chúng ta có nên roll không, và con Frick này nó có thật sự mạnh không ở phiên bản global. Thì tiếp theo thì chúng ta sẽ đến với cái điểm mạnh của Frick ở cái phiên bản global này. Thì đầu tiên đó là cái bút cộng hưởng nguyên tố. Thì mình đã nói rồi, ở phiên bản Trung Quốc hiện tại khi mà con Thiên Lang ra thì chỉ có hệ lôi là có hai cái búp nguyên tố, còn lại ba cái nguyên tố khác chỉ có một tướng sở hữu được cái cộng hưởng nguyên tố này thôi. Thì như vậy thì các bạn cũng có thể hiểu được là cái cộng hưởng nguyên tố này rất là quan trọng. Thì đối với những bạn sử dụng một team mà có hai cái vũ khí chung một loại nguyên tố trở lên, chúng ta phải bắt buộc phải có những cái búp nguyên tố này trong một trong hai cái vũ khí đó để búp được cái khả năng gây sát thương cũng như là cái khả năng kháng của nguyên tố đó. Đối với bạn Trung Quốc á, thì cái con tướng sở hữu cái búp Resonance này á, đó là Sakifuwa. Thì ở đây chúng ta sẽ có hai cái trường hợp. Đối với bản Global, cái trường hợp thứ nhất đó là các bạn đợi thông tin xem là Sakifuwa, các bạn đợi đến banner Sakifuwa xem là nó có cái búp cộng hưởng này không để chúng ta roll, và chúng ta sẽ skip, đồng nghĩa với cái việc là các bạn sẽ skip cái banner Frick này để đợi Sakifuwa luôn. Rồi đến khi mà Sakifuwa có cộng hưởng băng thì các bạn roll là chuyện bình thường. Thì chúng ta roll và chúng ta sẽ sử dụng có thể là sử dụng Tsubasa thay vì Frick, và chúng ta sẽ không quay Frick nữa mà chúng ta sẽ không quay ở cái đợt rerun sau nữa, và chúng ta sẽ sử dụng Tsubasa và Sakifuwa để làm team băng, đúng không, để tiết kiệm cái lượng tài nguyên. Thì trường hợp thứ hai đó là khi Sakifuwa không có cái cộng hưởng băng này thì chúng ta lại phải đợi Frick rerun để roll. Thì đó là về cái phần cộng hưởng băng. Đó là Frick đang có một cái ưu thế, đó là nó đã ra banner rồi và chúng ta đã biết là Frick có cái cộng hưởng băng rồi. Thì các bạn hãy tự đặt câu hỏi cho mình đi, các bạn có đợi được đến Sakifuwa không để xác nhận thông tin không, hoặc là các bạn có chơi team băng hay không, có sở hữu ít nhất là hai nhân vật băng hay không.
để đi với Frick. Thì đó là những cái chia sẻ của mình về có nên roll hay không. Tiếp theo thì Frick cũng có một cái điểm mạnh khá là bá đạo khi mà chúng ta up được cái Awaken, cái thức tỉnh của Frick lên 4.000, thì chúng ta khi mà đứng trong cái vùng băng á, chúng ta sẽ được là ngoài cái khả năng tăng tấn công mỗi 3 giây ra trong trận chiến, thì chúng ta sẽ được là khả năng miễn nhiễm khống chế, có nghĩa là chúng ta không bị khống chế gì hết, và khi mà miễn nhiễm khống chế chúng ta có thể thoải mái chém liên tục như thế này và không cần quan tâm đến là chúng ta bị ngắt quãng giữa chừng, chúng ta có thể sát thương liên tục. Thì cái búp này mình thấy là đánh giá rất là cao ở Frick, khi mà chúng ta vừa có thể là áp dụng trong PvP rất là mạnh và cũng như trong việc đi PvE, đặc biệt là đặc biệt là cái tháp á. Thì cái tháp thì các bạn hay bị dính CC, hay là các bạn không đủ đam, hoặc là bị dính CC gây ra cả cái việc là chúng ta không đủ thời gian để vượt qua, thì nó rất là tối ưu cho cái việc là đi tháp cũng như là PvP. Về cái lối chơi của Frick thì nó xoay quanh cái skill của nó, đó là cái skill tạo ra cái vùng băng. Thì trong vùng băng thì chúng ta sẽ được auto là lướt không tính lượt, và chúng ta có thể spam cái skill lướt và đánh thường. Ngoài ra thì đây cũng là một cái điểm mạnh cũng như là điểm yếu của Frick. Thì khi mà quái vật hay là khi mà chúng ta đi PvP á, thì họ sẽ né cái vùng băng này ra, né khỏi vùng băng của chúng ta, và chúng ta sẽ khó lòng mà chúng ta gây đam được. Thì khi mà như vậy á, chúng ta sẽ phải là sử dụng một cái chiến thuật khác, hoặc là sử dụng cái cách đánh khác. Chúng ta có thể sử dụng cái jetpack của bạn Grow, combo Grow chẳng hạn, để chúng ta sử dụng. Chúng ta có thể sử dụng cái combo Grow chẳng hạn. Combo này thì các bạn cũng chơi Grow, hoặc là các bạn có tìm hiểu về Grow thì cũng biết rồi. Thì đó là cái lối chơi của Frick, đó là vùng băng thôi, các bạn cứ đứng trong vùng băng và các bạn xả skill. Lối chơi cũng khá là vui và khá là bá đạo đối với những cái bạn mà thích những cái con tướng nào mà xả skill liên tục á. Về cái đó vấn đề nâng sao thì mình nghĩ không sao thì nó cũng không có gì đặc biệt cả. Các bạn nên tối thiểu ít nhất là lấy 1 sao cho mình, tối ưu là 3 sao. Ở 1 sao chúng ta sẽ tối được khả năng gây đam khi mà chúng ta kết thúc, khi mà cái vùng băng của chúng ta kết thúc á, thì chúng ta sẽ gây nổ một lượng đam rất là lớn khi mà chúng ta tích đủ tầng, nó lên tới là 950% cái lượng tấn công băng. Và nếu mà chúng ta lên 3 sao á, thì khi mà chúng ta sử dụng những cái vũ khí băng trong team á, ví dụ như là các bạn tối ưu thì các bạn có thể là sử dụng 3 vũ khí luôn đi. Các bạn có thể nhân lên ở đây, có nghĩa là 15 cộng với lại thêm 5 stack nữa là 20 stack, và 20 stack chúng ta nhân với lại 20% của Frost Attack thì nó sẽ lên là 400%. Tích đủ 2 lần chơi nộ thì chúng ta sẽ nhân ra một lần, chúng ta có thể xả ra được là 800% sát thương. Cái hiệu quả 3 sao này chúng ta đã bị nerf so với lại Trung Quốc rồi, thì đợt trước thì mình tính lên là khoảng 1.000 sát thương rồi. Thì mình nghĩ là 1 sao là ổn. Nếu các bạn chơi Frick thì chúng ta 1 sao là ổn. 3 sao là tối ưu khi mà các bạn sử dụng nhiều, ví dụ như là sử dụng 3 cái vũ khí băng luôn thì các bạn chơi 3 sao. Còn hơn nữa thì mình không nên. Đó là cái 5 sao và 6 sao thì mình thấy không có gì đặc biệt cả, và cái lượng đam gây ra nó cũng không có vượt trội. Ok, thì tiếp theo thì cái phần tiếp theo đó cũng các bạn có thể là quan tâm, đó là cái phần chip của Frick. Bộ chip của Frick thì mình chỉ chú ý cái set 2 thôi, tại vì cái set 4 này nó vừa tốn tiền, nó vừa không hiệu quả nhiều. Thì cái set 2 này chúng ta sẽ được tăng 8% tấn công băng trong vòng 10 giây khi mà chuyển qua lại giữa các vũ khí băng. Thì chúng ta có thể là mix có thể mix hai mảnh này với là hai mảnh của Huma chẳng hạn. Khi mà Huma chúng ta sử dụng cái skill chủ đạo của Frick là lướt và đánh thường á, thì chúng ta sẽ gây cái đam chảy máu cho kẻ địch trong vòng 5 giây. Thì các bạn có thể là suy nghĩ với cái việc là mix Huma với lại Frick cũng được. Thì khi mà chúng ta sử dụng Frick làm main DPS thì chúng ta sẽ cái bộ mà mình nói ở những cái video trước, đó là cái bộ Samir và Crow thôi. Thì đa số những cái bạn DPS nào thì cũng sử dụng hai cái bộ chip đó mix lại với nhau. Thứ nhất là cho cái khả năng là tấn công liên tục, tăng sát thương. Thứ hai nữa là
búp thêm được cái lượng sát thương chí mạng từ bộ 2 Crow. Ngoài ra thì đối với bộ chip tím thì chúng ta có thể sử dụng bộ của Sobek. Khi mà ở trong cái vùng băng, khi mà sử dụng cái bộ của Sobek, chúng ta có thể tối ưu được cái lượng đam khi mà ở gần chúng ta có nhiều kẻ địch, và chúng ta trong cái vùng băng của chúng ta có thể lướt liên tục, đúng không? Đó thì mình sẽ gây ra được nhiều đam hơn khi mà chúng ta chưa có những cái bộ của SSR. Đây là ạc của một bạn chơi chung với mình, thì bạn ấy cũng mới chơi gần đây và bạn cũng chưa chưa có cái chỉ số trang bị cao, nên là mình sẽ test ở trên cái con boss này nhé. Đây, ở đây thì chúng ta test trên một cái con quái có cái kháng băng giảm, cái lượng kháng băng của nó yếu. Thì các bạn có thể thấy là con Frick ở trong cái vùng băng nó có thể cơ động tới cái mức nào và nó sẽ không thể nào bị dính chiêu được cả, và khả năng phá giáp của nó rất là tuyệt vời. Đến với một con quái khác, con này thì nó kháng băng nên là cái lượng đam mình gây ra không được tối ưu. Đó là những cái lưu ý với các bạn là đi team từ hai vũ khí mà có cùng nguyên tố trở lên, thì chúng ta gặp những cái con quái mà nó có khả năng kháng á, thì chúng ta sẽ gây đam rất là lâu và khó khăn trong cái việc phá giáp. Rồi thì con này thì mình đánh test vậy thôi, thì mình vẫn phải lấy con King ra để đánh cho nó nhanh, để kết thúc cho trận đấu cho nó nhanh. Thì đây cũng là những cái chia sẻ của mình về nhân vật Frick ở cái banner lần này. Thì các bạn nếu có những trải nghiệm nào mà thú vị hay là những cái trải nghiệm nào mới á, thì các bạn có thể là chia sẻ ở dưới phần comment nhé. Cảm ơn các bạn rất là nhiều.